Sự tích Nguyệt Lão xe tơ. Vào đời nhà Đường, năm 618 đến năm 907, có chàng nho sĩ tên Vi Cố, học giỏi, thi phú tài danh. Một hôm du học đến Đông Đô, giữa đêm trăng sáng, chàng đang thơ thẩn dạo chơi, bỗng nhìn thấy một cụ già râu tóc bạc phơ, ngồi nhìn vào quyển sổ to, tay xe tơ đỏ. Vi Cố lấy làm lạ đến gần hỏi: "Chẳng hay lão trượng từ đâu đến đây mà ngồi một mình giữa đêm khuya canh vắng? Còn sách này là sách chi? Và tơ đỏ này cụ xe để làm gì?" Cụ già đáp: "Ta là Nguyệt Lão, xem sổ định hôn của dân gian. Còn chỉ ta đương xe là duyên của vợ chồng do tơ này buộc lại." Vi Cố mừng rỡ, xin cụ cho biết tơ duyên của mình. Cụ già mỉm cười nói: "Số duyên của nhà ngươi là con bé 3 tuổi, con của mụ ăn mày, thường ăn xin ở chợ Đông Đô." Vi Cố nghe xong thở dài, không nói nên lời. Cụ già biết ý bảo: "Đó là duyên trời định, và này không thay đổi được, mà nhà ngươi có muốn tránh cũng chẳng xong." Vi Cố buồn bã từ giã lủi thủi đi về. Sáng hôm sau, Vi Cố ra chợ Đông Đô, quả thật trông thấy một mụ ăn mày, tay ẵm đứa bé gái 3 tuổi, đang ăn xin ở góc chợ. Vi Cố bực tức, mướn một gã lưu manh đâm chết được đứa bé kia, sẽ thưởng nhiều tiền. Tên lưu manh vâng lời, cầm dao xông đến, chém một nhát vào đầu đứa bé. Mụ ăn mày hốt hoảng, ôm con bỏ chạy. Tên lưu manh nghĩ chắc đứa bé đã chết, sợ bị người bắt nên liền bỏ trốn. 15 năm sau, Vi Cố đi thi đỗ thám hoa. Vào triều bái yết nhà vua xong, Cố ra lễ quan tể tướng họ Chu, vốn làm chủ khảo khoa thi năm ấy. Thấy quan tân khoa chưa vợ, quan tể tướng liền ngỏ lời gả con gái cho. Vi Cố mừng rỡ bái tạ tể tướng. Đến khi nhập phòng, Vi Cố nhìn thấy vợ đẹp mỹ miều, lấy làm hớn hở vừa ý lắm. Chợt nhìn ở sau ót có một vết sẹo dài, chàng lấy làm lạ bèn hỏi. Nàng thành thật kể rõ thân thế mình, vốn là con của mụ ăn mày. 15 năm về trước bị tên lưu manh ác độc, không biết có thâm thù gì, lại vung tay chém nàng. May mẹ nàng nhanh chân chạy thoát, nên nàng chỉ bị thương sau ót. Rồi mẹ chết, nàng chịu cảnh bơ vơ. Tể tướng gặp ở giữa đường, vì không con nên đem về nuôi và thương yêu xem như máu thịt. Nghe vợ thuật lại đầu đuôi câu chuyện, Vi Cố hết sức ngạc nhiên, rồi lại thở dài, lẩm bẩm: "Thật đúng là duyên trời định."